Chào tất cả các bạn và chúc tất cả các bạn có một ngày tuyệt vời đẹp trời. Quanh cái khu vực này á thì cây mướp phát triển rất là tốt. Các bạn thấy mướp nè. Cho mướp bọ đất á thì nó sẽ bị thúi quả rất là nhiều do mưa các bạn. Bởi vậy là phải làm vàng cho nó leo để nâng cao năng suất cũng như chất lượng những cái loại cây thân leo. Thì khi mà các bạn làm vàng chúng leo lên thì cái dây của chúng lực đi nó sẽ tốt hơn và để tránh hạn chế vào mùa mưa. Tuy nhiên thì có một số loại cây á thì các bạn như cây dưa leo nè, nó cũng có thể vừa bò đất mà nó cũng có thể vừa lên vàng. Thì tùy vào cái khu vực đất của các bạn. Ví dụ như khi các bạn có vàng, các bạn có điều kiện làm mét thì các bạn có thể làm vàng lên để cho nó leo. Còn nếu mà các bạn mới bắt đầu canh tác thì các bạn cũng để cho nó bò đất cũng được, chẳng ảnh hưởng gì hết. Nhưng mà theo cái kinh nghiệm của mình á, đi học hỏi nhiều nơi á, khi các bạn làm vàng á thì nó sẽ những cái hoa bông dưa leo nó ra nó trống á, thì nó sẽ khả năng đậu quả và năng suất của nó sẽ cao hơn là các bạn cho nó bò đất theo kiểu truyền thống. Học tập, làm việc, đam mê khi mà kết hợp với nhau sẽ cho ra những ý tưởng sáng tạo và đổi mới. Khi mà bạn thất bại ở một loại cây, loại đất trồng thì các bạn có thể thử nghiệm loại khác trên cái quy mô vừa và nhỏ. Khi mà các bạn thấy nó đạt được năng suất và chất lượng hiệu quả cao cũng như cái giá thành cái sản phẩm mà các bạn làm ra nó đủ cái phần lợi nhuận và cái phần chi phí, các bạn có dư một ít thì các bạn tiếp tục tái đầu tư cái phần mà dư một ít đó vào cái cuộc thử nghiệm của các bạn để nhân rộng cái mô hình lên. Ví dụ như trên mảnh đất của mình phát triển cây bí, mình cảm thấy nó không có năng suất thì mình sẽ tập trung vào bầu, và mình thấy bầu nó sơ là nó đạt được một chút hiệu quả. Còn riêng cây mướp thì đã cho thu hoạch và các bạn thấy là giá mướp hương hiện tại 10 đến 12 ngàn, thì mỗi ngày mình thu hoạch cứ 2 ngày một lần, mình cắt 10 mấy ký thì cũng có thêm một cái nguồn thu nhập nữa. Rồi khi mà mình trồng bạc hà như các bạn thấy đây, bạc hà khu vực mình thì hiện tại rớt mưa rồi thì giá nó có thể thấp hơn một tí, 6-7 ngàn. Nhưng mà riêng bạc hà 6-7 ngàn là các bạn đã có một cái nguồn thu nhập mới nữa. Riêng cây bạc hà như các bạn thấy đây, cây bạc hà đấy, cây bạc hà con nè, thì vào dịp lễ Tết hoặc những dịp cúng kính á, thì giá nó hơi cao so với những ngày thường. Nhưng mà mình có thể cắt, mình có thể lựa chọn thời điểm để cắt. Ví dụ như cuối tháng hoặc giữa tháng mình cắt, còn những ngày thường mình cứ để nó phát triển tự nhiên vậy thôi, nó không ảnh hưởng quá nhiều. Còn mướp, bí, bầu thì buộc các bạn phải cắt vì nó đúng cái chu kỳ sinh trưởng của nó là các bạn phải cắt. Đối với những cái loại cây lấy quả thì các bạn phải cắt đúng cái thời gian sinh trưởng của chúng. Vì khi mà để quá ngày thì chúng sẽ già đi và cái phần thịt ở bên trong nó sẽ không còn ngon nữa. Đó, mướp hương thì nó cỡ này là cắt được các bạn. Cái quả mướp hương thì cỡ này là bắt đầu cắt được rồi nè. Đó là đạt chuẩn rồi nè. Còn hai trái này thì ngày mai cắt là nó hơi non một tí. Thì một cái dàn mướp trung bình như vậy mỗi ngày các bạn cắt được khoảng tầm 4 đến 5 kg là một dàn nha. Mình không nói là mình trồng số lượng nhiều thì mình cắt phải tính đến đầu tạ rồi. Thì bây giờ có vài cây nó chỉ có bắt đầu cho ra quả và cho thu hoạch liên tục. Thì thời gian tới thì gần cả 80 đến 90 cái dàn mướp của mình nó cho quả thì các bạn biết rồi, cắt liên tục luôn á. Ở vùng nông thôn khi mà các bạn phát triển bất cứ một loại cây trồng nào thì các bạn cũng phải nghiên cứu thị trường của chúng, xem thử là thị trường cần những cái loại rau củ quả nào mà cái khu vực các bạn đang thiếu, có nghĩa là nguồn cung nó ít hơn là cái nhu cầu, thì các bạn chọn cái loại nông sản đó để canh tác. Và khi mà trong quá trình canh tác các bạn cứ cập nhật kiến thức và thử nghiệm liên tục, loại nào hiệu quả, loại nào không hiệu quả, loại nào mang đến giá trị kinh tế cao, loại nào không mang giá trị kinh tế cao, thì cái quá trình đó nó sẽ làm cái kiến thức của bạn phong phú hơn, cái kinh nghiệm của bạn nó nhiều hơn. Rồi khi mà bạn phân phối sản phẩm của bạn làm ra đến tay người tiêu dùng, bạn làm những cái kênh phân phối nè, bạn
làm một cái video để giới thiệu sản phẩm của bạn, quá trình sinh trưởng của cái cây mà bạn canh tác, rồi thời gian thu hoạch, rồi bạn có sử dụng những cái loại phân bón hay thuốc bảo vệ thực vật hay loại gì trên cái cây trồng của bạn hay không. Thì người tiêu dùng họ muốn biết được cái quá trình mà những cái thực phẩm sạch họ ăn được nó có thật sự là đúng cái quy trình mà họ muốn hay không. Thì khi mà mình quay lại những cái nội dung như thế này, nhiều bạn vào hỏi thì canh tác như thế này nó có mang lại hiệu quả hay không anh? Thì mình nói thời gian ban đầu mình chỉ là thử nghiệm trên diện tích nhỏ, thì mới mưa cách đây 1 tháng thôi. Còn tháng trước các bạn biết rồi, cả từ miền Nam ra miền Bắc ra miền Trung, miền Tây thì khí hậu khô hạn, hạn hán xuất hiện, thiếu nước. Thì bây giờ bắt đầu mưa, những cái cây của mình nó cho thu hoạch, và thời điểm này giá nó còn cao các bạn. Cái mùa nắng nóng trước á, quanh khu vực này chưa canh tác được, thì bây giờ họ mới bắt đầu rớt mưa và họ trồng, thì mình đã trồng trước rồi. Và thời điểm này thì mình bắt đầu cho thu hoạch rồi. Những cái cây của mình bắt đầu cho thu hoạch, và chủ yếu là mướp hương. Các bạn thấy một cái gốc mướp hương nhỏ như thế này thôi. Đây, cái gốc của nó đây, các bạn thấy nè. Đây là cây chuối tại Thái Lan con nha. Thì các bạn thấy đó, là 2 trái này được cỡ 4 lạng 5 lạng 2 trái này á. Thì 2 trái này 5-6 ngàn rồi. Rồi bên kia nữa các bạn thấy không? Đó. Rồi mướp rất là nhiều mướp luôn. Bất cứ một loại nông sản nào khi mà bạn chọn để canh tác thì nó phải phù hợp với điều kiện khí hậu cũng như đất đai thổ nhưỡng nơi mà các bạn chọn giống. Đầu tiên á, mình có một số cái lưu ý cho các bạn là khi mà các bạn về để chọn canh tác thì các bạn nhớ là phải tìm hiểu thị trường trước. Các bạn có thể tìm hiểu thị trường bằng cách hỏi người thân hoặc là ra chợ xem cái loại nông sản nào mà khu vực của các bạn đang thiếu, hoặc là ít người canh tác và nhu cầu thị trường đảm bảo là khi mà các bạn canh tác trong cái nguồn mà 1 sào đến 2 sào á, nó có đầu ra nha. Các bạn đừng làm tập trung độc canh một loại, vì khi đó thì các bạn thu hoạch lần số lượng có thể lớn nhưng đầu ra nó khó, và thương lái họ không có phân phối được cái sản phẩm kịp thì cái giá thành nó sẽ không cao. Nhưng mà khi mà các bạn chọn canh tác giống như mình chọn canh tác trên mảnh vườn mình thì gồm có sả nè, như các bạn thấy những cái bụi đó là bụi sả nha, mình trồng xen vào đó. Sả nè, chuối tây Thái Lan nè, mướp cho thu hoạch đâu nè, bầu nè, dưa leo nè. Rồi còn một loại nữa là mình thử nghiệm không thành công hiệu quả là bí đó các bạn. Thì khi mà mình chọn canh tác nhiều loại như vậy, rồi mình đang là bạc hà thì cây trồng chủ lực của mình không giới thiệu nữa nha. Mình đang là dưa canh á, dưa hấu nhỏ đó, và cà chua các bạn. Thì đó, gần 10 loại nông sản khác nhau, và loại nào thì quanh khu vực mình cũng ít canh tác hết, và thị trường thì đang cần đó. Khi mà mình nghiên cứu rõ ràng về những cái loại cây mà mình sẽ trồng thì mình sẽ bắt đầu chọn giống và canh tác. Và sau cái thời gian mà cái cây trồng nó bắt đầu sinh trưởng phát triển á, mình xem thử cái năng suất, hiệu quả của nó có đạt yêu cầu hay không khi mà mình canh tác theo hướng hữu cơ nha. Thì khi mà nó vừa đạt yêu cầu nè, thị trường cần nè, và cái năng suất cũng như chất lượng của nó cho cao nha, đủ để cái công sức của mình bỏ ra nè, cái vốn về chi phí vật tư để cái cây trồng từ lúc mà gieo hạt để đến ngày mà thu hoạch nè, thì nó sẽ đảm bảo cái nguồn sinh kế của mình để mình có thể duy trì ổn định, thử nghiệm và phát triển ra nhiều cái mô hình rộng lớn hơn. Thì cái khu vực của mình thì mình thử nghiệm trên 2.000 m², 2 sào đó các bạn. Thì ở cái kia thì hết luôn miếng đất này là 8.000 m², thì mình sẽ thử nghiệm rộng ra. Và các bạn cứ tưởng tượng một điều, các bạn thấy mấy cái dàn bướm này nè, có mấy cây thôi, không có nhiều, mà mỗi ngày thu hoạch 2 ngày một lần thu hoạch 3 đến 4 kg. Rồi những cái dàn ở phía xa đó là mình chưa thu hoạch nha các bạn. Thì các bạn cứ tưởng tượng một ngày nếu mà thu hoạch hết luôn thì mình dự tính là 2 ngày một lần mình thu hoạch khoảng tầm 70 đến 1 tạ quả mướp, riêng quả mướp không. Trên diện tích 2 sào này thì mình sẽ có một cái nguồn thu nhập ổn định rồi.
Rồi tiếp tục khi mà chuối tây Thái Lan nó lớn nè, nó tạo bóng mát nè để mình canh tác những loại cây khác nè. Rồi bạc hà của mình nè, rồi dưa leo nè, rồi bầu nè. Các bạn phải tính toán mình lấy ngắn nuôi dài nhưng mà nó phải thực tế và nó cho nguồn thu nhập rõ ràng. Khi mà các bạn bỏ phố về quê thì các bạn phải hoạch định rõ ràng một cái kế hoạch để mình có thể tồn tại và phát triển được nha. Chứ đừng có áp lực quá mà bỏ phố về quê rồi còn áp lực hơn nữa. Khi mà các bạn không tạo ra giá trị, không tạo ra kinh tế thì các bạn ở đâu cũng áp lực thôi, kể cả ở quê nha các bạn. Và đó là tất cả những gì của ngày hôm nay. Chúc cho tất cả các bạn luôn kiên trì, kiên định với mục tiêu của mình. Chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn trong nội dung tiếp theo nha.